Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề nhận định về trận đấu giữa Mainz và Dortmund. Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa Mainz 05 và Dortmund trong khuôn khổ vòng 33 giải vô địch quốc gia Đức đã diễn ra vào lúc 23 giờ 30 ngày 11 tháng 5. Sau đây tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ hiện tại của hai đội tuyển. Đầu tiên về phong độ của hai đội tuyển. Sau nửa đầu một giải thi đấu vô cùng tệ hại khi chỉ giành được một chiến thắng sau 21 trận, các cầu thủ Main đã vươn lên ngoạn mục kể từ trận thua nhục nhã 1-8 trước Bayern hồi đầu tháng 3. Đoàn quân của huấn luyện viên Henry Kane đã duy trì thành tích bất bại 7 trận liên tiếp, trong đó thắng 3 và hòa 4. Chính nhờ phong độ tăng hoa này mà đội đứng cách vị trí an toàn 9 điểm và sau vòng đấu 25 giờ đang có 29 điểm. Đứng thứ 6, vị trí đá play-off trụ hạng và chỉ kém đội đứng trên khoảng cách 1 điểm. Đây là cách biệt không quá lớn và Men hoàn toàn có thể bắt kịp nếu như tiếp tục duy trì đà hưng phấn như thời gian qua. Khi hai lượt trận cuối họ chỉ gặp những đối thủ không còn nhiều mục tiêu là Dortmund và Wolfsburg. Bên phần sân đối diện, người hâm mộ Dortmund lúc này chắc hẳn đang còn ngất ngây sau chiến tích đánh bại PSG ở bán kết Champions League để lần đầu tiên từ năm 2013 là giành vé và chơi trận cuối cùng của cúp C1 châu Âu. Trở lại với sân chơi Bundesliga, đoàn quân của huấn luyện viên Edin Terzic đang đứng thứ 5 trên bảng xếp hạng, kém đội đã lên ngôi vô địch là Leverkusen với 24 điểm, nhưng bỏ ra đội đứng sau là Frankfurt khoảng cách lên tới 15 điểm. Điều này đồng nghĩa với việc Dortmund đã chính thức có được tấm vé dự Champions League mùa giải tới và huấn luyện viên Terzic hoàn toàn có thể cho các học trò nghỉ xả hơi sau trận cầu căng thẳng với PSG hồi giữa tuần. Những cầu thủ trẻ, cầu thủ dự bị có thể được bố trí ra sân ở hai vòng đấu còn lại và việc họ mất điểm trong chuyến hành quân tới sân của Mainz cuối tuần này có lẽ không có bất ngờ. Mainz sẽ vắng mặt hậu vệ phải Philipp Viana khi bị treo giò, trong khi tiền đạo kỳ cựu Olysio cũng phải ngồi ngoài vì bị gãy ngón tay. Ngoài ra, trung vệ Bale vẫn chưa thể ra sân do chấn thương. Còn với Dortmund, Camara, Julian và Zani vẫn vắng mặt do chấn thương. Ngoài ra, các trụ cột như Sancho, Amriken hay Funkak sẽ được cho nghỉ ngơi. Và sau đây là đội hình dự kiến của hai đội tuyển. Mainz sẽ dự kiến ra sân với đội hình 3-4-2-1 cùng các cầu thủ là Jenner, Van der Beek, Hernandez, Olsen, Cassie, Mitmer, Ko, Barreiro, Lee, Funkak, Azoque. Dortmund dự kiến ra sân với đội hình gồm Kobel, Work, Sule, Schott, Maxin, Emecha, Ozekkan, Malen.